Di Đà Phật, A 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 Di Đà, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà, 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 A Di Đà Phật, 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 A Di Đà, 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 A Di Đà Phật, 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 từ A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật,
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà. Nguyện đem công đức này, nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, nguyện thị lại pháp danh sơ nghiệp, nguyện thị là pháp danh sơn hiền, sinh năm 1948, sinh năm 1948, hiện cư ngụ hiện cư ngụ tại số nhà 130/3, tại số nhà 130/3, đường Võ Thị Sáu, đường Võ Thị Sáu, phường Bình Hưng, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nước Việt Nam cõi Nam Viên Phù Đề, nước Việt Nam cõi Nam Viên Phù Đề, buông bỏ muôn duyên, buông bỏ muôn duyên, nhất tâm niệm Phật, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh cực lạc, cầu sanh cực lạc, lìa khổ được vui, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này, nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, nguyện thị ngà pháp danh sơn hiền, nguyện thị ngà pháp danh sơn hiền, buông bỏ muôn duyên, buông bỏ muôn duyên, nhất tâm niệm Phật, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh cực lạc, cầu sanh cực lạc, cầu xin Đức Phật A Di Đà, cầu xin Đức Phật A Di Đà, đại từ đại bi, đại từ đại bi, dùng Phật lực gia trì, dùng Phật lực gia trì, tiếp dẫn cho Bồ Tát, tiếp dẫn cho Bồ Tát được về Tây phương cực lạc, được về Tây phương cực lạc, khi hết bảo thân này, khi hết bảo thân này, lìa khổ được vui, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, đợi tu tập thành Phật, đợi tu tập thành Phật, phù hộ độ trì, phù hộ độ trì cho chồng con cháu, cho chồng con cháu, cùng thân bằng quyến thuộc, cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh, pháp giới chúng sanh đều trọn thành Phật đạo, đều trọn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này, nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, nguyện thị ngà pháp danh sơn hiền, nguyện thị ngà pháp danh sơn hiền, buông bỏ muôn duyên, buông bỏ muôn duyên, xả ly ta và khổ, xả ly ta bà khổ, nhất tâm niệm Phật, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh cực lạc, cầu sanh cực lạc, cầu xin Đức Phật A Di Đà, cầu xin Đức Phật A Di Đà, cùng mười phương chư Phật, cùng mười phương chư Phật, chư Bồ Tát thánh chúng, chư Bồ Tát thánh chúng, phù hộ độ trì, phù hộ độ trì cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, nguyện thị ngà
danh sơn miệng, Nguyễn Thị Nga pháp danh sơn miệng, nghiệp trưởng tiêu trừ, nghiệp chướng tiêu trừ, phước hệ tăng trưởng, phước huệ tăng trưởng, giữ vững chánh niệm niệm Phật, giữ vững chánh niệm niệm Phật, đến hơi thở cuối cùng, đến hơi thở cuối cùng, để được bản thân cực lạc, để được vãng sanh cực lạc, thành Phật ngay trong một đời. thành Phật ngay trong một đời. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này, Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho các chư vị, hồi hướng cho các chư vị, hữu duyên và nghịch duyên, hữu duyên và nghịch duyên, hữu hình và vô hình, hữu hình và vô hình, từ vô lượng kiếp đến nay của tôi, từ vô lượng kiếp đến nay của tôi, nghiệp chướng tiêu trừ, nghiệp chướng tiêu trừ, phước phải tăng trưởng, phước huệ tăng trưởng, cởi bỏ ón kết với tôi, cởi bỏ oán kết với tôi, mà quy tam bảo, mà quy y tam bảo, nhất tâm niệm Phật, nhất tâm niệm Phật, cùng tôi cầu nguyện vãng sanh, cùng tôi cầu nguyện vãng sanh, cầu xin Đức Phật A Di Đà, cầu xin Đức Phật A Di Đà, đại từ đại bi, đại từ đại bi, dùng Phật lực gia trì, dùng Phật lực gia trì, tiếp dẫn cho chư vị, tiếp dẫn cho chư vị, được về Tây phương cực lạc, được về Tây phương cực lạc, lìa khổ được vui, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, để tu tập thành Phật, đợi tu tập thành Phật, hộ độ chúng sanh, phổ độ chúng sanh. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này, Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho quốc thái dân an, hồi hướng cho quốc thái dân an, thế giới hòa bình, thế giới hòa bình, trên đền bốn ơn trọng, trên đời bốn ân trọng, dưới cứu khổ ba đường. dưới cứu khổ ba đường. Nếu có ai thấy nghe, Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, đều phát tâm Bồ Đề, hết một bảo thân này, hết một pháp thân này, đồng sanh về Tây phương cực lạc. đồng sanh về Tây phương cực lạc. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Tự quy Phật, Tự quy Phật, đương nguyện chúng sanh, đương nguyện chúng sanh, hãy theo đạo cảm, hỡi theo đạo cả, phát tâm thành Phật. phát tâm thành Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Tự quy Phật, Tự quy Pháp, đương nguyện chúng sanh, đương nguyện chúng sanh, hiểu rõ kinh tài, hiểu rõ kinh tài, niệm Phật là nhân, niệm Phật là nhân, thành Phật là quả, thành Phật là quả, thường xuyên niệm Phật, thường xuyên niệm Phật, chỉ hệ như biển. chỉ hỡi như biển. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Tự vi y tăng, Tự quy tăng, đương nguyện chúng sanh, đương nguyện chúng sanh, dẫn dắt
đại chúng, khó khăn không ngại. A Di Đà Phật. Nam thánh chúng, Nam thánh chúng, Nam thánh chúng, Nam thánh chúng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đức Từ Phụ A Di Đà Phật. Xin cảm niệm công đức của 10 phương chư Phật cùng chín cõi pháp giới chúng sanh đồng hộ niệm A Di Đà